Xin chào các bạn, mình là Julia. Cảm ơn các bạn đã quay lại kênh của Julia. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn trang điểm Spring Glow Makeup cho các bạn. Julia không có rành tiếng Việt lắm, tại vì Julia sinh ở bên Thụy Điển. Julia không có nói nhiều tiếng Việt ở ngoài đời. Có nhiều người hỏi Julia làm một cái video tiếng Việt thì Julia cũng muốn cố gắng quay một cái video tiếng Việt, nhưng mà đừng có chọc Julia nhiều quá nha, tại vì chắc cái giọng của Julia không có nói hay. Bây giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn trang điểm. Julia sẽ bắt đầu đánh kem lót trên mặt. Thường thì Julia chỉ có xài tay thôi. Cái kem lót này là loại Fenty Beauty. Thì cái makeup này Julia muốn làm nó glow hơn thì Julia hay trộn kem nền. Thì kem nền này của Fenty Beauty thì Julia hay trộn với kem sức mặt rồi với cái glow oil nữa, rồi trộn. Rồi sau đó thì xài cái beauty blender đánh cái kem nền trên mặt. Ở Thụy Điển thì Julia không có nói tiếng Việt nhiều, tại không có nhiều bạn người Việt, chỉ có một bạn thôi. Bạn ngồi ở đây dịch giùm. Nói chuyện ở nhà thôi với mẹ. Mà mới đi Việt Nam 1 tháng rồi thì cũng quen nói chút xíu nữa, mà cũng thấy là chưa đậm lắm. Rồi sau đó Julia xài kem che khuyết điểm của Fenty Beauty. Cái màu sáng hơn thì xài cho quầng mắt. Rồi cái màu tối hơn thì xài trên chỗ mà muốn che. Năm ngoái thì Julia có nhiều acne, rồi bây giờ chỉ có nhiều thẹo thôi, mà cũng bớt rồi. Tháng 3 Julia mới đi về Việt Nam, đi công việc làm quần áo của brand của Julia. Lúc đó đi mua vải, rồi kiếm người làm rập, làm mẫu, kiếm sừng may, cũng đi thăm gia đình. Julia không có nhiều gia đình ở Việt Nam, tại gia đình bây giờ ở Thụy Điển với Phần Lan rồi, mà còn một cậu, rồi có bà nội ở Việt Nam nữa. Tiếp tục Julia sẽ xài phấn của Fenty Beauty màu banana. Julia hay xài cái cọ. Lúc trước thì xài cái beauty blender, tại thích bake, mà bây giờ không thích xài cái kiểu đó nữa. Rồi sau đó Julia sẽ xài phấn tạo khói của Urban Decay. Fett konstigt att säga Julia! Jag är inte... Julia hay xài hai cái màu, rồi bắt đầu với cái màu tối hơn. Rồi sau đó sẽ xài cái màu sáng hơn cho mình đánh lên cái tạo khói, nó sẽ thấy rõ hơn. Chưa bao giờ trang điểm tiếng Việt, mấy cái từ này khó quá. Julia cũng sẽ tạo khói cái mũi, tại Julia không có mũi cao. Sau đó thì xài cái cọ lớn hơn cho nó đều ra. Bây giờ Julia sẽ xài cái cọ Kat Von D Signature Brow cho vẽ trên lông mày. Bây giờ thì Julia thích cái kiểu lông mày mà không có làm perfect quá, cho nó thấy effortless hơn. Thì bắt đầu vẽ ở ngoài cùng, rồi tiếp tục đi vào trong, rồi đánh ra cho nó đều. Tiếp tục Julia sẽ xài cái brow gel của Benefit, thì kéo cái cọ cho cái lông mày nó đi lên. Đánh phấn mắt màu hồng. Cái này là gì? Eyeshadow palette của Fenty Beauty, gọi là Moroccan Spice. Thì bắt đầu xài cái màu be hả? Thì bây giờ Julia sẽ bắt đầu với cái màu này, tại không biết tên là gì. Rồi đánh lên cái outer corner của cái mắt. Sau đó thì mình sẽ xài màu hồng, rồi đánh lên cái chỗ y chang giống hồi nãy. Ở bên Việt Nam á, mình hay đi xe Grab nhiều lắm. Rồi mỗi lần Julia đi lên xe thì mấy người tài xế nó thấy là Julia không phải người Việt, tại sinh ở bên Thụy Điển. Lúc đó nó mỗi lần mà lên xe thì nó bắt đầu nói chuyện với Julia,
hỏi nhiều câu hỏi. Thì mỗi lần nó hỏi Julia có gia đình chưa, Julia có bạn trai chưa, Julia lấy chồng chưa. Rồi cũng có một người hỏi bạn trai ở đâu. Rồi Julia nói láo, nói là Julia có bạn trai ở bên Thụy Điển rồi. Tại đương nhiên không muốn quen cái người tài xế. Thì Julia nói láo. Thì cái người tài xế nó hỏi: ủa, không có sợ bạn trai của mày ở bên Thụy Điển nó, lúc mà Julia ở bên Việt Nam nó sẽ nằm với người khác hả? Lúc đó hết hồn rồi thì không biết nói gì nữa. Rồi cái người tài xế cũng muốn chở Julia đi Vũng Tàu nữa. Sợ lắm, quá sợ luôn. Rồi cũng hỏi: ồ, có sợ người lạ không? Đương nhiên sợ người lạ rồi. Trời. Rồi mất bạn của Julia luôn. Tại người tài xế nó chạy đường kỳ lắm. Cũng hên là ông đó chở Julia tới nhà, rồi gặp bạn của Julia lại. Lúc đó mình đi lên nhà lấy đồ rồi đi ra ngoài đường đi ăn, mà cái ông tài xế vẫn còn đứng ở đó nữa. Rồi lúc đó Julia kể chuyện lại cho bạn của Julia. Rồi chắc cái ông đó nó nghe mình nói xấu nó luôn. Det känns som jag pratar fett konstigt. Nej, det var fett söt. Ok. Bây giờ Julia sẽ xài cái matchstick gọi Yacht Life của Fenty Beauty thì sẽ check lên ở chính giữa vùng mắt. Bây giờ xài màu hồng sáng hơn, có kim tuyến vô góc mắt. Julia cũng hay xài cái má hồng của Anastasia trên mắt luôn. Thì chỉ có xài cái màu hồng nhất của cái palette này cho cái shadow nó đậm hơn một chút. Cũng xài cái màu đó dưới vùng mắt luôn. Tiếp tục Julia sẽ xài cái cây vẽ mắt của Kat Von D gọi là Tattoo Liner. Bây giờ Julia sẽ xài cái mascara của NARS tên Climax. Trước đó thì phải xài cái đồ bấm mây. Sau đó Julia sẽ xài cái highlighter của Fenty Beauty gọi là Rose on Ice. Cái highlighter này có cái màu nó hồng hồng một chút. Bây giờ chỉ cần đánh cái má hồng của Anastasia mà Julia xài hồi nãy trên mắt. Julia hay trộn hai cái màu này lại chung với nhau. Bước cuối cùng là xài cái môi son với cái son bóng chung với nhau. Thì bắt đầu xài cái Fenty Beauty Uncuffed. Julia thích overlay một chút cho cái môi nó thấy bự hơn một chút. Rồi sau đó thì xài cái sơn bóng trên cái son này. Vậy chỉ cần xịt cái setting spray rồi cái makeup xong. Nếu mà muốn glow một chút nữa thì cũng xài cái glow mist cũng được. Cái này là cái loại của The Body Shop. Rồi chỉ cứ làm cái tóc thôi. Ôi giời. Rồi xong. Cái kiểu tóc của Julia mà đơn giản nhất. Julia thích kẻ tóc chính giữa, rồi xài cái kẹp tăm ở hai bên. Thì chỉ có cần kéo cái tóc sau cái lỗ tai rồi kẹp cái tóc như vậy. Thường thì Julia hay xài 3-4 cái ở một bên. Julia cũng có nhiều tóc nhỏ nhỏ mà hay bay ra. Mà hôm nay Julia quên cái wax của Julia. Thì thường xài cái bàn chải rồi chét cái wax lên cho cái tóc nhỏ nó nằm xuống đầu. Wow, cũng quên cái vân tay.
Bây giờ cái hướng dẫn trang điểm của Julia xong rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết cái video của Julia. Các bạn đừng quên subscribe, like và comment ở dưới cho Julia. Rồi mình sẽ gặp nhau lần sau. Bye! Mắc cỡ. Sao? Được không?